Đây là câu chuyện kể về hành trình lập nghiệp của bạn. Bạn sinh ra tại Phủ Lý, Hà Nam. Thời điểm đó, đất nước còn nghèo vãi chưởng. Cái ăn, cái mặc là cả một vấn đề lớn, chứ đừng nói đến chuyện tích trữ vàng bạc. Mẹ bạn là một người phụ nữ có máu kinh doanh, mà sau này cả giới kim hoàn Việt Nam phải ngả mũ kính chào. Bạn trưởng thành không phải trong nhung lụa, mà là cạnh cái gánh hàng rong của mẹ. Ban đầu mẹ bạn bán ốc luộc, rồi bán khoai, bán bánh. Và cái long mạch kinh doanh đó nó đã vận vào cuộc đời bạn sau này. Dù chỉ là bán bát ốc vài xu, mẹ bạn luôn có một bộ quy tắc cực kỳ khắt khe. Ốc phải là loại béo nhất, bát nước chấm phải pha ngon nhất, và quan trọng nhất là mẹ bạn tuyệt đối không bao giờ cân thiếu nửa lạng cho khách. Bạn nhìn cách mẹ làm việc và nhận ra một chân lý sống còn. Trong kinh doanh, mất tiền là mất ít, mất lòng tin là mất trắng. Chữ tín bắt đầu ăn sâu vào máu bạn từ những bát ốc đó. Cuối những năm 80, khi chính sách kinh tế bắt đầu cởi mở hơn, mẹ bạn thực hiện một cú quay xe lịch sử. Từ bán bánh chuyển sang mua bán vàng bạc lẻ. Lúc này, bạn chỉ là một thanh niên, hàng ngày phụ mẹ cân đo, phân loại những mẩu vàng nhỏ xíu. Trong lúc làm việc, bạn nhận ra một thực tế lỏ của thị trường vàng lúc đó. Vàng bạc chủ yếu là hàng trôi nổi, độ tinh khiết thì hên xui. Khách hàng mua vàng mà cứ như đang chơi lô tô, chả biết trong tay mình cầm là vàng 4 con 9 hay là vàng pha kém. Nhìn sâu dưới góc độ kinh tế, bạn thấy ngay một lỗ hổng vĩ mô. Đó chính là sự thiếu minh bạch về thông tin. Người bán biết chất lượng thực sự, còn người mua thì hoàn toàn mù tịt. Bạn hiểu rằng trong một thị trường mà ai cũng sợ bị lừa, thì người nào dám đứng ra bảo chứng cho lòng tin bằng sự chính xác tuyệt đối, người đó sẽ lụm lúa của cả thị trường. Chính cái khao khát muốn làm một thứ gì đó chuẩn đét đã thôi thúc bạn rời quê nhà, tiến thẳng về Hà Nội để viết nên chương tiếp theo của đời mình. Đặt chân xuống Hà Nội, bạn không có vốn mở tiệm ngay, mà bắt đầu bằng việc làm cò vàng và đổi ngoại tệ vỉa hè phố Hàng Bạc. Đây là lúc bạn học kỹ thuật thực tế, cách nhìn màu vàng, cách phân biệt đá quý thật giả và quan sát thói quen của giới buôn vàng lâu đời. Bạn thấy họ ăn nên làm ra, phần lớn nhờ việc mập mờ tuổi vàng và ăn chênh lệch trên cái cân. Thay vì buôn lớn, bạn tập trung vào mảng gia công và tinh luyện. Bạn gom vàng vụn, vàng cám từ những người buôn lẻ, rồi tự tay tinh chế lại cho đúng độ tinh khiết. Bạn áp dụng chiến thuật xoay vòng vốn cực nhanh, mua đi bán lại ngay trong ngày, không găm hàng chờ giá để tránh rủi ro biến động thị trường. Tiền lời được bao nhiêu, bạn dồn hết để mua các bộ cân tiểu ly chính xác và dụng cụ thử vàng chuyên dụng. Sau đó, bạn thuê được một mặt bằng nhỏ để mở tiệm bảo tín đầu tiên tại Hà Nội. Trong khi các tiệm xung quanh thường nhìn mặt khách để báo giá và cân đo đại khái, bạn chọn cách niêm yết giá công khai và cam kết cân đúng đến từng mg. Bạn tận dụng luôn uy tín bảo tín của gia đình ở quê để nhập hàng gối đầu, giúp tiệm có sẵn mẫu mã mà không bị đọng vốn quá nhiều. Khách hàng bắt đầu truyền tai nhau về một ông chủ trẻ làm ăn sòng phẳng. Tiệm của bạn không sang trọng nhất phố, nhưng là nơi duy nhất khách không sợ bị móc túi qua cái cân. Chính việc tập trung vào độ chính xác kỹ thuật và minh bạch giá đã giúp bạn lấy được tệp khách trung thành đầu tiên, tạo ra dòng tiền ổn định. Nhưng người tham vọng như bạn chưa dừng lại ở đó. Bạn nghĩ cách làm sao kéo hết được khách từ những hiệu vàng đã tồn tại cả trăm năm về bên mình. Lúc này, bạn tung ra một chiêu thức đánh thẳng vào tử huyệt của giới buôn vàng cũ. Dịch vụ thử vàng và cân đối chứng miễn phí. Bạn treo bảng sẵn sàng kiểm tra tuổi vàng và cân lại vàng cho khách dù họ mua ở bất kỳ đâu. Đây là một đòn chí mạng. Khách hàng mang vàng từ các tiệm lớn sang chỗ bạn cân, phát hiện ra bị thiếu ly, thiếu tuổi. Ngay lập tức, niềm tin của họ và những ông lớn sụp đổ. Bạn không cần quảng cáo mình tốt, bạn chỉ cần cho khách thấy người khác đang làm tệ như thế nào. Để đối phó với sự trả đũa của các chủ tiệm xung quanh, bạn áp dụng chiến thuật lấy số đông đè số lớn. Bạn tập trung vào nhóm khách hàng bình dân, những người tích góp từng chỉ vàng một. Bạn sẵn sàng mua lại vàng của các hiệu khác với giá cao hơn thị trường một chút nếu khách chuyển sang mua vàng của bạn. Đây là bài toán chấp nhận lỗ ngắn hạn để chiếm lĩnh thị phần, burn rate. Việc bạn xây dựng một mạng lưới vệ tinh, những người đi thu mua vàng dạo, vàng vụn khắp các ngõ ngách rồi đẩy về tiệm của bạn để tinh luyện. Điều này giúp tiệm của bạn luôn có nguồn cung vàng nguyên liệu ổn định mà không phụ thuộc vào các đầu mối lớn tại Hàng Bạc. Chính cách làm du kích này đã giúp một cái tên mới toanh như Bảo Tín nhanh chóng trở thành một thế lực đáng gờm, buộc các gia tộc lâu đời phải kiêng dè trước bạn. Khi việc kinh doanh tại Hà Nội đi vào ổn định, bạn nhận ra một giới hạn.
Cách thử vàng thủ công bằng đá thử và axit của giới kim hoàn Việt Nam lúc đó quá cảm tính. Độ chính xác phụ thuộc hoàn toàn vào mắt người thợ, dẫn đến việc tranh cãi về tuổi vàng xảy ra như cơm bữa. Bạn hiểu rằng để vươn lên vị trí số 1, bạn không thể mãi dùng kinh nghiệm để đối đầu với các gia tộc lâu đời. Người táo bạo như bạn đã đưa ra một quyết định, dồn toàn bộ lợi nhuận tích lũy được để nhập khẩu máy đo tuổi vàng bằng tia X từ nước ngoài. Thời điểm đó, đây là một tài sản cực lớn, giá trị ngang ngửa cả một ngôi nhà mặt phố. Các đối thủ cười khẩy cho rằng bạn ném tiền qua cửa sổ vì tốn kém không cần thiết. Thế nhưng chiếc máy này đã thay đổi hoàn toàn luật chơi. Thay vì bắt khách hàng chờ đợi đốt vàng hay mài đá, bạn cho họ thấy kết quả phân tích thành phần kim loại hiện trên màn hình chỉ trong thời gian cực ngắn. Bạn biến sự minh bạch từ lời nói thành số liệu khoa học thực tế. Ngay lập tức, tiệm của bạn trở thành trung tâm kiểm định không chính thức của cả miền Bắc. Người dân, thậm chí là các tiệm vàng nhỏ, mang vàng đến chỗ bạn để đo tuổi, vì đó là nơi duy nhất có bằng chứng xác thực. Từ lợi thế công nghệ này, bạn chính thức ra mắt dòng sản phẩm vàng rồng Thăng Long. Bạn không chỉ bán vàng trang sức mà tập trung vào vàng miếng có độ tinh khiết chuẩn 999,9. Bạn xây dựng một quy trình sản xuất khép kín, từ khâu tinh luyện đến dập nổi thương hiệu riêng. Thành công về mặt kinh tế ở giai đoạn này không chỉ nằm ở việc bán vàng mà đã định nghĩa lại tiêu chuẩn thị trường. Khi nhắc đến vàng chuẩn, người ta nhắc đến Bảo Tín Minh Châu. Thương hiệu của bạn nghiễm nhiên trở thành một loại tiền tệ mạnh, có tính thanh khoản cao nhất thị trường nhờ vào sự bảo chứng của máy móc và công nghệ mà bạn đã liều lĩnh đầu tư từ sớm. Khi đế chế đã lớn mạnh, bạn bắt đầu đối mặt với hai bài toán: sự siết chặt của pháp lý và lỗ hổng trong quản trị nội bộ. Nhà nước ban hành Nghị định 24 quy định vàng miếng là mặt hàng kinh doanh có điều kiện và độc quyền thương hiệu quốc gia SJC. Đây là cú sốc trực diện vào dòng sản phẩm chủ lực vàng rồng Thăng Long. Quyền tự chủ của bạn bị thu hẹp, doanh thu từ vàng miếng sụt giảm nghiêm trọng. Để thích nghi, bạn buộc phải chuyển hướng mạnh sang vàng trang sức và đá quý. Tuy nhiên, sai lầm lớn nhất giai đoạn này nằm ở mô hình quản trị gia đình trị. Khi quy mô công ty lên đến hàng nghìn nhân viên, việc điều hành dựa trên mệnh lệnh cá nhân và cảm tính bắt đầu bộc lộ điểm yếu. Những nhân sự cấp cao thực thụ khó trụ lại lâu dài vì thiếu cơ chế minh bạch, trong khi bộ máy vận hành trở nên cồng kềnh, chồng chéo. Bạn cũng đếm mùi thất bại khi dàn trải nguồn lực sang các mảng ngoài ngành như bất động sản và đầu tư tài chính. Việc thiếu am hiểu sâu sắc về thị trường mới cộng với dòng tiền từ ngành lõi đang bị siết chặt khiến bạn rơi vào thế bị động. Những khoản đầu tư không hiệu quả bắt đầu bào mòn lợi nhuận tích lũy suốt hàng chục năm. Nó đã cho bạn bài học đắt giá về việc thích nghi với thể chế. Trong kinh doanh, giỏi kỹ thuật và có chữ tín với khách hàng là chưa đủ. Nếu không có một hệ thống quản trị chuyên nghiệp và khả năng dự báo chính sách, đế chế của bạn rất dễ bị tổn thương trước những thay đổi vĩ mô. Sự bảo thủ trong cách quản lý cũ đã khiến bạn đánh mất cơ hội bành trướng vào thị trường miền Nam và để các đối thủ mới nổi vượt mặt về tốc độ mở rộng mạng lưới. Sau cú sốc từ chính sách và những thất bại đa ngành, người thông minh như bạn đã nhận ra muốn sống sót thì phải xây dựng năng lực sản xuất tự thân. Các tiệm vàng khác chuyển sang nhập hàng trang sức công nghiệp từ Trung Quốc hay Italy về bán để ăn chênh lệch thương mại. Bạn lại đổ tiền vào xây dựng xưởng chế tác quy mô lớn. Bạn biến doanh nghiệp thành một tổ hợp khép kín, tự đào tạo thợ kim hoàn theo tiêu chuẩn riêng, tự thiết kế và tự dập mẫu. Cái hào của bạn chính là đội ngũ thợ lành nghề được rèn giũa khắc nghiệt như trong quân đội. Bạn không chỉ bán vàng, bạn bán kỹ thuật chế tác. Điều này giúp bạn kiểm soát hoàn toàn giá thành sản xuất và chất lượng đầu ra, tạo ra biên lợi nhuận cao hơn hẳn so với việc đi buôn lại. Bạn đã siết chặt tính thanh khoản, tạo ra một quy tắc ngầm trên thị trường. Vàng của Bảo Tín Minh Châu mua ở đâu, bán lại ở đó sẽ được giá nhất, với mức chênh lệch mua bán cực thấp. Điều này vô hình chung nhốt khách hàng vào hệ sinh thái của bạn. Họ không dám mua vàng nơi khác vì sợ khó bán lại hoặc bị ép giá, và cũng không muốn bán vàng của bạn cho tiệm khác vì sẽ chịu thiệt. Chính cái bẫy thanh khoản này kết hợp với xưởng sản xuất quy mô lớn đã giúp bạn bóp nghẹt các đối thủ nhỏ lẻ về mặt chi phí và niềm tin. Bạn không cần quảng cáo rầm rộ, chính cái hào sâu về kỹ thuật và tính thanh khoản đã biến thương hiệu của bạn thành một pháo đài vững chắc. Gần 9 năm tiếp theo, Bảo Tín Minh Châu không còn là một tiệm vàng đơn thuần mà đã trở thành một biểu tượng tích lũy tại miền Bắc. Bạn đứng trên đỉnh cao, được giới truyền thông tung hô là vua vàng. Nhìn vào thực tế kinh tế, doanh thu hàng năm của bạn vọt lên con số hàng nghìn tỷ đồng. Dòng tiền, cash flow mạnh đến mức bạn gần như không cần vay nợ ngân hàng để vận hành bộ máy.
Sự điên rồ của đám đông thể hiện rõ nhất vào mỗi dịp ngày vía thần tài hay những lúc giá vàng biến động mạnh. Người dân chen lấn, xếp hàng dài hàng cây số chỉ để mua được miếng vàng có dấu triện của bạn. Thương hiệu của bạn lúc này có một định giá ngầm khổng lồ, vượt xa giá trị sổ sách của bất kỳ doanh nghiệp cùng ngành nào. Chính sự bùng nổ này dẫn đến sự thay đổi trong cách quản trị. Để kiểm soát lượng giao dịch khổng lồ và dòng tiền mặt cực lớn chảy vào mỗi ngày, bạn bắt đầu áp dụng các phần mềm quản lý chuyên sâu như HiVigo. Con trai bạn bắt đầu tham gia sâu hơn vào việc điều hành với vai trò trưởng ban trợ lý độc lập. Hai cha con bạn bắt đầu chuyển dịch từ quản trị thủ công sang quản trị bằng dữ liệu số. Nhưng đỉnh cao thường đi kèm với sự chủ quan. Khi dòng tiền đổ về quá dễ dàng và sự kiểm soát của cơ quan chức năng chưa thực sự gắt gao với các phần mềm nội bộ, bạn bắt đầu tìm cách tối ưu lợi nhuận bằng những thủ thuật kế toán. Bạn tin rằng hệ thống phần mềm có thể giúp che giấu những con số thực tế trước mắt nhà nước. Sự điên rồ của thị trường và niềm tin tuyệt đối của khách hàng đã tạo ra một bức màn hoàn hảo, che đi việc hình thành hệ thống hai sổ sách. Bất ngờ khi chính phủ bắt đầu siết chặt quản lý thị trường vàng và thanh tra thuế gắt gao, những góc khuất trong bộ máy của bạn bắt đầu lộ diện. Bạn âm thầm rời khỏi vị trí đại diện pháp luật của công ty. Đây không phải là một nhịp nghỉ ngơi đơn thuần, mà là một nỗ lực rút lui để tránh bão. Thực tế, bạn và con trai đã vận hành một hệ thống kế toán song song suốt nhiều năm. Bạn sử dụng các phần mềm nội bộ như HiVigo và Fox AI để quản lý doanh thu thật, còn phần mềm MISA chỉ dùng để làm đẹp hồ sơ khai báo thuế. Con số chênh lệch thực sự kinh khủng. Doanh thu thực tế trong 3 năm lên tới khoảng 13.700 tỷ đồng, nhưng con số bạn báo cáo chỉ là một phần nhỏ. Khoản doanh thu bị giấu nhẹm lên tới 9.700 tỷ đồng, gây thất thoát trong ngân sách nhà nước khoảng 150 tỷ đồng tiền thuế. Để xóa dấu vết, bạn chỉ đạo con trai và nhân viên xóa toàn bộ dữ liệu trên các phần mềm quản lý thực tế. Tuy nhiên, trong kỷ nguyên dữ liệu số, việc xóa bỏ không đơn giản như bạn nghĩ. Các dòng tiền khổng lồ chạy qua hệ thống ngân hàng và lượng vàng ra vào kho không khớp với báo cáo thuế đã lọt vào tầm ngắm của cơ quan điều tra. Và rồi, cú sốc thực sự ập đến. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố ra quyết định khởi tố bị can đối với bạn, con trai bạn và 2 nhân viên kế toán về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Cuộc khám xét khẩn cấp thu giữ 23,3 tỷ đồng tiền mặt, 7 sổ đỏ và một lượng lớn kim loại quý. Hiện tại, cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ các vi phạm, sai phạm của các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Chữ tín mà bạn dày công xây dựng suốt hơn 30 năm, bắt đầu từ gánh hàng ấp của mẹ, đã sụp đổ chỉ vì sự tham lam trong những con số kế toán. Đế chế Kim Hoàn lừng lẫy một thời, giờ đây phải đối mặt với sự trừng phạt của pháp luật, để lại một bài học đau xót về việc đánh đổi danh tiếng, lấy những khoản lợi nhuận phi pháp. Sự sụp đổ này là minh chứng thực tế nhất cho việc, trong kinh doanh, khôn ngoan không lại với pháp luật. Tài sản bị thu giữ tại chỗ chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Vấn đề thực sự không phải là 150 tỷ đồng tiền thuế thất thoát, mà là sự đổ vỡ của một biểu tượng. Bạn từng dạy thị trường về sự minh bạch bằng máy đo tuổi vàng, nhưng cuối cùng chính bạn lại dùng phần mềm HiVigo và Fox AI để che giấu doanh thu 9.700 tỷ đồng. Đây là nghịch lý đắt giá, xây dựng thương hiệu bằng sự thật nhưng lại vận hành túi tiền bằng sự gian dối. Vụ án này đặt trong bối cảnh thanh lọc toàn diện từ tất cả các ban ngành. Thời đại của vùng cấm đã hết, những thủ thuật hai sổ sách hay xóa dữ liệu phi tang đã không còn đất diễn trước công nghệ truy vết hiện đại. Khi cơ quan điều tra rà soát lại hàng nghìn hồ sơ, từ vàng bạc đến y tế, đó là lúc mọi giá trị ảo phải trả lại hiện trạng ban đầu. Bài học cuối cùng cho các nhà đầu tư và chủ doanh nghiệp là sự tỉnh ngộ về chi phí của sự không tuân thủ. Minh bạch không phải là gánh nặng mà là tấm bảo hiểm cho sự tự do. Bạn có thể kiếm hàng ngàn tỷ từ chênh lệch tuổi vàng, nhưng nếu không thượng tôn pháp luật, mọi thứ cũng chỉ là vàng mã. Chữ tín từ gánh hàng ốc của mẹ năm xưa giờ trở thành một lời nhắc nhở cay đắng. Khi lòng tin và danh dự bị đem ra đánh tráo bằng những con số kế toán ma, thì vương triều rực rỡ nhất cũng chỉ còn là tro bụi trước pháp lý. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình nghề nghiệp khác, nơi chúng ta cùng khám phá xem phía sau mỗi công việc thật sự diễn ra điều gì nhé. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối. Bye!